Người mới học Excel, chúng ta lưu ý cách chèn thêm ô ở trong Excel. Thì bình thường là chúng ta chèn thêm hàng và thêm cột. Đấy, ví dụ như là mình muốn có một cái dòng trắng ở bên dưới này để nó tách cái sổ chi phí với tên địa điểm ra kinh doanh một chút. Nếu như chúng ta chèn thêm một hàng nhá, ở dưới cái hàng này này, hàng trên cái hàng tên địa chỉ kinh doanh này, bình thường chúng ta kích chuột phải vào chỉ số hàng, chúng ta chọn insert đúng không? Đấy, đây là thêm một hàng, nhưng khi nó thêm một hàng này là cả một hàng này thì chỗ này chúng ta lại bị cách ra. Đấy, ví dụ chỗ này, đây chỗ này tôi không muốn cách ra, nó vẫn giữ ship như này, thì khi đó chúng ta sẽ sử dụng cách chèn thêm ô nhá. Chèn thêm ô thì bằng cách chúng ta sẽ bôi đen từ các ô muốn chèn nhé. Đây tôi chỉ muốn chèn là một dòng các ô trắng ở đây thôi. Đấy, mình bôi đen các ô cần chèn này, mình bôi đen các ô nhé. Đó, mình muốn chèn từ ô nào đến ô nào thì mình bôi đen như này. Đấy, mình bôi đen lên, rồi kích chuột phải này, và cái vùng mình vừa bôi đen mình chọn insert. Và lên hộp thoại insert xuất hiện này. Nếu như chúng ta chọn ship cell ra, tức là chúng ta chèn thêm các cột vào bên trái, thì nó đẩy những cái này sang bên phải nhé. Đấy, nó đẩy này, đấy, đẩy sang bên, các bạn nhìn nhá, nó sẽ chèn như này. Đấy, chưa? Đó, cái của mình nó chạy tận đâu rồi, được chưa? Đấy, bây còn bây Ctrl Z lại, và bây giờ mình muốn chèn là xuống bên dưới nhá, bên dưới này, mình kích vào insert này. Đây thì mình chọn cái shift cell down này. Đấy, còn nếu chúng ta chọn row với column này, chúng ta chèn thêm dòng và chèn thêm cột. Cái này là chèn thêm ô bên đẩy về bên phải, và chèn thêm ô, nó sẽ đẩy những ô có sẵn xuống dưới. Đây, shift cell down này, nhấn ok nhá. Đấy, chúng ta nhìn nhá, thì nó sẽ chèn thêm các ô trắng ở bên trên cái ô mà mình bôi đen này này. Đấy, bên trên cái vùng mình bôi đen này, và nó không ảnh hưởng gì những cái đến cái dòng này. Nếu như chúng ta chèn thêm cả dòng thì nó sẽ chèn thêm cả cái ô trống vào đây, nhưng tôi chèn thêm ô thì nó chỉ có khoảng cách những ô này thôi. Chúng ta nhìn này, đó, bây giờ đấy là chèn thêm ô. Chúng ta lưu ý một số bạn là khi mà mình hướng dẫn chèn thêm hàng, thêm cột, thì chúng ta không kích vào chỉ số hàng và không kích chỉ vào chỉ số cột, mà chúng ta kích vào ô như này. Đấy, nhiều bạn bảo mình phải chèn thêm một hàng, kích và chuột phải vào chỉ số hàng, chúng ta kích chuột phải vào ô rồi, nó chọn insert. Còn ta mặc định nhé, chúng ta để mặc định luôn, ok, nó đẩy như này. Đấy, thành là chèn sai, đấy, chèn thêm một ô và nó sẽ đẩy những ô có sẵn sang bên tay phải của mình. Đấy là lưu ý khi chúng ta chèn thêm ô vào. Khi nào chúng ta cần chèn thêm ô thì chúng ta chèn thêm ô, còn khi chúng ta chèn thêm dòng, chèn thêm cột thì chúng ta kích chuột phải vào chỉ số dòng và chỉ số cột. Đây. Đấy, insert, nó tự động có thêm vào. Còn khi mà chúng ta bôi đen, chúng ta chọn ô nhé. Đấy, chúng ta chọn thêm ô để chúng ta bôi đen này, thì nó chỉ chèn thêm các ô ở phía dưới. Đây, đấy, mặc định nhá, mặc định phải chọn đa ở phía dưới, và nó không ảnh hưởng gì đến những cái ô mà mình không bôi đen. Lưu ý nhá, chúng ta mới học Excel chúng ta hay bị nhầm hai cái thằng này với nhau. Đấy, chúng ta không để ý ra, để nhầm, sau chúng ta nó sai cái mục đích chèn của chúng ta, là nó sẽ khó cho chúng ta trong cái việc mà thực hành thao tác khi chúng ta lập bảng biểu ở trên Excel.